ngây ngất trong tâm hồn để thanh sáng như bình minh chói chang. Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ, xin gửi những lời chúc nồng nhiệt nhất đến toàn thể các bạn nữ thân yêu. Chúc các bạn ngày càng xinh đẹp để có thêm nhiều chàng trai đeo bám nhằng nhằng, như lửa bám xăng, như răng bám lợi, như trời bám mây, như cây bám đất và như bít tất bám bàn chân nhé. Nhưng ta vẫn ca hát và đến với những ước mơ. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đang chờ ta. Hãy hát cho quên đi sầu lo, quên đi những buồn phiền và hãy sống cho tình yêu. Hãy sống vui lên đi. Hôm nay mùng 8 tháng 3, chị em phụ nữ đi ra đi vào, hai tay cầm củ su hào, trong đầu thì nghĩ nên xào hay kho. Chuyện lớn thì đàn ông lo gì mà lo, còn việc cơm nước cứ cho đàn bà. Dẫu là mùng 8 tháng 3, hoa anh đã tặng nên là yên tâm. Chúc mừng mùng 8 tháng 3. Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, tôi xin chúc các chị em luôn nồng thắm như hoa cỏ mùa xuân, thủy chung như kiếp chung tình, trẻ trung như mắt nai cha cha cha, dịu hiền như lời ru của mẹ, và đừng để bụi bay vào mắt. Hello, tôi là Trần Quán Hiền. Check it out.